welcome back to Misamisu Channel. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Misamisu cô giáo nuôi rừng. Hôm nay mình sẽ tiếp tục chia sẻ đến các bạn chủ đề về các phẩm chất quý giá của con người. Các bạn hãy sẵn sàng theo dõi video này và tìm hiểu với mình những từ vựng liên quan đến những cái phẩm chất quý giá của con người các bạn nha. Nào chúng ta cùng bắt đầu. Đầu tiên mình sẽ chia sẻ đến các bạn những cái từ vựng để mô tả về phẩm chất của con người. Thứ nhất mình muốn nói cảm lòng quyết tâm. Sự quyết tâm sẽ là determination. Determination là sự quyết tâm. Tiếp theo đó chính là lòng tốt, sự tử tế. Lòng tốt, sự tử tế sẽ là kindness. Kindness. Một trong những phẩm chất quý giá nữa của con người đó chính là lòng trung thành hay là sự chung thủy. Tiếng Anh sẽ là loyalty. Loyalty là lòng trung thành, sự chung thủy. Loyalty. Tiếp theo, một phẩm chất nữa đó chính là tinh thần thể thao, sẽ là sportsmanship. Sportsmanship. Phẩm chất cơ bản nhất của con người đáng quý nhất đó chính là sự thành thật, sự chân thật. Thành thật không bao giờ biết nói dối, sẽ là honesty. Honesty. Biết tôn trọng người khác, sự tôn trọng chính là respect. Respect là lòng tôn trọng, sự tôn trọng. Respect. Tiếp theo là lòng dũng cảm, tinh thần bất khả chiến bại sẽ là courage. Courage là lòng dũng cảm, dám làm bất cứ điều gì, dám thử thách bản thân, dám làm tất cả mọi điều và không sợ gì cả, đó chính là courage. Dám dấn thân, rất là dũng cảm. Courage. Tiếp theo, nói về một phẩm giá đáng quý nhất ở người mẹ đó chính là lòng hy sinh. Sacrifice là lòng hy sinh. Như vậy là bạn đã cùng mình tìm hiểu rất là nhiều những cái danh từ để mô tả về phẩm cách của con người. Tiếp theo mình sẽ chia sẻ đến bạn những cái mẫu câu mà chúng ta có thể sử dụng để khi mà chúng ta mô tả về một cái phẩm chất nào đó của con người các bạn nha. Đầu tiên mình sẽ lấy ví dụ về lòng hy sinh. Nhắc đến người mẹ thì chúng ta sẽ nhắc đến lòng hy sinh. Và như vậy khi bạn muốn nói là ồ tôi ngưỡng mộ cô ấy bởi vì cô ấy hy sinh tất cả vì những đứa con của mình. Tôi rất là ngưỡng mộ bà vì bà đã hy sinh tất cả vì những đứa con. Tiếng Anh bạn sẽ nói là I admire that she was sacrificing her own happiness for her kids. Hy sinh niềm vui của bản thân vì con cái. I admire that she was sacrificing her own happiness for her kids. Và admire là khâm phục. Tôi rất là khâm phục bà vì bà đã hy sinh tất cả niềm hạnh phúc của bản thân để cho con cái. I admire that she was sacrificing her own happiness for her kids. Đây là một cái phẩm giá mà tôi nghĩ là khá quan trọng đối với tôi. That's a value that I think important to me. That's a value that I think important to me. Bà luôn nghĩ cho người khác trước khi nghĩ cho bản thân mình. She always thinks of others before she thinks of herself. She always thinks of others before she thinks of herself. Phẩm chất thứ hai mình muốn chia sẻ đến các bạn đó chính là sự tôn trọng. Mình lấy ví dụ như là tôi rất là kính trọng bố mẹ tôi. Thì bạn sẽ nói là I really look up to and respect my parents. I really look up to and respect my parents. Và tôi hy vọng là người khác cũng sẽ tôn trọng tôi. And I hope that others respect me. And I hope that others respect me. Others là những người khác. Tôi hy vọng mọi người cũng sẽ tôn trọng tôi. And I hope that others respect me. Tiếp theo bạn muốn nói đến là tôi hy vọng mọi người đều đối xử tốt với nhau và đối xử tốt với tôi. Thì câu này trong tiếng Anh các bạn sẽ nói là What I value is kindness. Điều mà tôi trân trọng nhất đó chính là lòng tử tế. What I value is kindness. Tôi mong rằng các bạn tôi sẽ tử tế với tôi. I expect that from my friends. I expect that from my friends. Expect là mong chờ. Và như vậy, cụm từ là tôi mong các bạn cũng sẽ tốt với tôi thì bạn sẽ nói là I expect that from my friends. I expect kindness from my friends. Mình lấy một ví dụ nữa, đó chính là về cái sự thấu hiểu đối với mọi người. Sự thấu hiểu đối với mọi người sẽ là being sympathetic.
Being sympathetic là sự đồng cảm, sự thấu hiểu đối với người khác. Being sympathetic is very important to me. Tôi rất là đề cao cái việc mà bạn đồng cảm, bạn thấu hiểu người khác. Being sympathetic is very important to me. Tôi nghĩ là chúng ta nên cố gắng hết sức có thể để chúng ta có thể hiểu và giúp đỡ lẫn nhau. I think that we all have to try to help each other. We all, tất cả chúng ta, have to, đều phải, try, cố gắng, to help each other, để giúp đỡ lẫn nhau. We all have to try to help. Như vậy là bạn đã cùng mình tìm hiểu những cái phẩm chất quý giá của con người. Bạn cũng đã biết cách để nói về một cái phẩm chất nào đó quan trọng như thế nào đối với bản thân mình. Bây giờ mình sẽ chia sẻ thêm cho bạn một vài cách để bạn thể hiện quan điểm của mình là có đồng ý với lại quan điểm của một người bạn mình vừa đưa ra hay không. Đầu tiên, mình sẽ cung cấp cho bạn một câu chẳng hạn như là bây giờ khi mà bạn của bạn đang nói chuyện và bạn muốn cắt ngang một câu nói của người đó thì bạn sẽ nói là sorry to interrupt, but why is sacrificing so important to you? Xin lỗi vì mình cắt ngang nha, nhưng vì sao bạn lại đánh giá cao cái sự hy sinh? Sorry to interrupt, but why is sacrificing so important to you? Sorry to interrupt là xin lỗi phải cắt ngang. Sorry to interrupt, but why is sacrificing so important to you? Sorry to interrupt, but I don't see what you mean. Xin lỗi phải cắt ngang nhưng mà mình không hiểu ý bạn đang muốn nói gì cả. Sorry to interrupt, but I don't see what you mean. Wow, sao mà bạn phản ứng dữ dội dữ vậy? Wow, you seem to feel so strongly about this. You seem to feel strongly about this. Làm cái gì mà phản ứng dữ dội dữ vậy? Sao mà phản ứng mạnh mẽ dữ vậy? Mình thì mình không nghĩ như vậy đâu. I guess I don't see it the same way. I guess I don't see it the same way. Mình không nghĩ là mình giống như bạn. Mình không có suy nghĩ giống như bạn đâu. Mình không suy nghĩ giống như bạn đâu. I guess I don't see it the same way. Hoặc bạn có thể nói đơn giản hơn là I don't think so. I don't think so sẽ bằng với lại I guess I don't see it the same way. Bạn có hiểu ý tôi nói không? Do you see what I mean? Do you see what I mean? Bạn có hiểu ý tôi nói không? Do you see what I mean? Yeah, I feel the same way. Tôi cũng nghĩ là như vậy đấy. Tôi cũng nghĩ giống bạn đấy. I feel the same way. Hoặc nói đơn giản sẽ là I think so. Như vậy I think so sẽ đồng nghĩa với I feel the same way. Như vậy là chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu xong những cái phẩm cách quý giá của con người. Bạn đã biết được thêm rất là nhiều từ vựng để mô tả về phẩm chất tốt đẹp của con người. Bạn cũng đã biết những cái câu để bạn có thể mô tả cái phẩm chất đó tốt đẹp như thế nào, quan trọng như thế nào đối với bản thân bạn. Cũng như là bạn đã biết cách bày tỏ quan điểm của mình với một câu nói của người khác. Mình xin ngừng video tại đây và chúc bạn học tiếng Anh thật tốt. Các bạn nhớ subscribe kênh Misamisu cô giáo nuôi rừng để nhận được những bài học tiếng Anh bổ ích như thế này, những cấu trúc câu trong giao tiếp thường ngày, những từ vựng hết sức là đơn giản, gần gũi với chúng ta các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại.